nhìn nó to các bạn, to, nặng và dài. Đấy, đây hệ thống quay của nó này các bạn nhìn rất là êm luôn. Thực ra cái này thì mình cũng đã mua về tương đối lâu rồi, nhưng hôm nay mới bóc ra các bạn. Xin chào các bạn nhé. Hôm nay thì review cho các bạn quả ê tô gỗ Recon hay Recon hay Recon gì đấy của hàng gọi là Made in England. Tiếng Anh của mình thì nó không được ngon lắm. Con này săn mãi mới được các bạn. Ai da, để xem nào nó có những cái gì. Anh em làm DIY thì chắc chắn là phải cần con này rồi. Cái này là cái gì đây? Để đây đã. Mình ra thì mình mới wow, lại có cả những cái gì đây nữa, hay ghê. Lấy về cũng lâu lâu rồi. Ôi, con này cũng mới cả. Rồi ôi, xịn sò thế. Cảm ơn bạn mà đã bán hàng cho mình nhé. Mình cũng mất rất là nhiều thời gian để tìm được sản phẩm này các bạn. Đấy. Ôi, mình không nghĩ là nó to như thế này đâu. Cơ cấu của nó thì đây các bạn. Con ê tô gỗ này thì cái này nó sẽ được bắt vào, ví dụ như đây cái mặt bàn workbench của chúng ta, nó ở đây, nó như cái tấm xốp này chẳng hạn. Ở đây nó sẽ có cái vị trí để chúng ta bắt bu lông vào, nó sẽ cố định vào mặt bàn và cái này nó sẽ chuyển động. Ở bên này chúng ta có thể làm những cái phôi gỗ, ví dụ như những cái thanh kẹp ấy. Đây giả sử như các bạn này, cho các bạn dễ hình dung này. Đó, thanh kẹp như thế này để chúng ta kẹp cái phôi gỗ rộng hơn. Cái này thì nó sẽ giúp cho chúng ta là chúng ta thao tác ấy. Ủa, êm lắm các bạn. Đây. Rất là êm. Con này mới thật đấy. Cái phần này nó sẽ bắt vào bàn, nó sẽ đứng yên này các bạn này. Còn cái ông này thì ông sẽ là di chuyển. Cái này nó kẹp được phôi gỗ rất là rộng, rất là to. Thật ra thì mình cũng ít làm đến cái đồ to, nhưng mà cái hàng này lâu lâu nó mới kiếm được, cho nên là phải nhặt về ngay. Cái này mua nó cũng khó lắm ạ, không phải lúc nào cũng có. Còn cái này là cái gì đây nhỉ? Hả? Cái này chưa biết đây, phải nghiên cứu thêm các bạn. Nhìn này, đẹp đấy nhỉ. Cái lò xo này nó nằm ở vị trí nào? Vị trí nào đây? Chưa biết luôn. Cái này nữa là cái gì đây? Ô, chắc là đồ đi kèm tặng à? Đây cái này nó là cái hộp mở sâm panh thì đúng hơn. Cái này khui tắt chai, đúng rồi. Đồ tặng kèm này các bạn. Sao lại có đồ này nhỉ? Lạ thật đấy. Liệu có nhầm gì không? Đây là mấy thứ gì đây? Chưa biết cái này là cái gì. Cái này giống mở lắp non bia biết các thứ này. Sao lại có cái này đi kèm nhỉ? Mấy ông bán hàng này hay ghê. Tự nhiên mua đánh trứng này, bộ môi gỗ. Chắc là hàng tặng kèm các bạn. Hàng tặng kèm thôi. Hàng tặng kèm. Mua đồ nước ngoài nhiều khi nó hay ho thú vị ấy. Tay bẩn quá không dám động. Cây đây là cây đánh trứng này, mỗi thìa gỗ này. Đấy. Lại được tặng kèm cái món này, thú vị ghê. Cái này nó nặng lắm các bạn, không biết nhớ trọng lượng nó bao nhiêu nhưng mà nó rất là nặng. Đấy. Con này nó rất là nặng. Đây các bạn có thể nhìn thấy Made in England đây. Đó. Trên dưới để xem là nó dài bao nhiêu nhá. Để cho các bạn mua, các bạn có thể biết được con này nó dài, tổng thể của nó từ đầu đến cuối là nó khoảng độ tầm 60 cm các bạn nhé. Đến đây 580. Đấy. Cái ngàm kẹp này của nó xem nào. Ngàm kẹp này của nó chiều rộng là 230 các bạn. Đấy, ngàm kẹp rộng 230.
Đấy, chiều rộng này. Thế còn cái chiều này nữa thì mình phải giãn ra đây xem. Đây cái ngàm kẹp này mở hết cỡ ra này, sau vừa nãy thì nó được khoảng đây 340 các bạn. Đấy, maximum. Tóm lại là cái loại này chuyên cho hàng nặng rồi, hàng chùy này. Cái này chúng ta cũng có thể là ứng dụng để 340 chúng ta có thể vam những cái cánh cửa, cánh pano, cánh tủ ấy, cánh tủ bếp ấy, hoặc là những cái cánh tủ hoặc là các cái hộp ấy. Thì cái này nó rất là ok, mà quan trọng nhất là cái này là chúng ta dùng để chúng ta kẹp gỗ, kẹp phôi gỗ các bạn, kẹp phôi gỗ để thao tác ấy. Đây phía dưới của nó đây các bạn. Cái này không biết có bị, không phải bị hỏng đâu, đây chắc là cái đính hàn đây. Đấy, hệ thống trục của nó đây các bạn, hai cái trục thép rất là dày. Cái này chắc là phải tầm 22 không cầm thước kẹp đây, ngắm đây. Cái này nó phải 26 này, 260. Còn đây cái này chắc là đồ tặng kèm để đúc như thế này cho nó đẹp. Cái này thì mở sâm panh, chứ mở rượu vang, rượu vùng rồi. Còn cái này thì không biết đâu, mấy anh Tây Lông anh ấy tặng ấy. Đó, về cơ bản con Eto kẹp gỗ này thì nó chỉ có vậy thôi các bạn, không có gì cả. Vì là đợt này Covid mà tình hình Hà Nội là cũng không di chuyển được đâu nhiều các bạn. Tinh thần là chúng ta sẽ phải ở nhà tương đối nhiều. Thì đây là cái thời cơ gọi là hiếm có để có thể là cùng chia sẻ với mọi người nhiều hơn về gọi là làm mộc tay, làm DIY, làm đồ gỗ ở nhà. Thì mình cũng đã chuẩn bị rất nhiều những cái công cụ ở đây rồi, rất nhiều những công cụ để làm mộc tay. Đây, những chiếc bào biết các thứ này, các bạn nhìn thấy nó rất là khủng khoằm này. Đó. Đây nữa này, nhiều loại lắm, rất nhiều những chiếc dụng cụ, những cái bào mà các bạn nhìn thấy nó rất là lạ, nhưng mà thật ra người Nhật họ làm ra những cái này rất là hay, rất là hay. Và thật ra mình thì mình mua gom lâu rồi đấy các bạn, mua gom từ lâu rồi nên giá nó cũng rẻ. Thật ra những cái bào này các bạn này, đấy thì nó chỉ có một vài trăm ngàn đấy, nó không đáng bao tiền cả. Có những cái đắt thì độ 3, 4, 500 ngàn mình không nhớ lắm. Đấy. Hoặc như đây các bạn nhìn một chiếc búa rất là xinh. Đó. Những cái đồ như này thì chúng ta cũng không phải là lúc nào chúng ta muốn chúng ta mua cũng được. Đó. Thì chúng ta mua gom thôi, cái này nó là cái niềm đam mê, thích đi chơi các bạn. Mình sẽ tới đây mình sẽ làm nhiều những cái video để những chiếc búa này hay lắm các bạn, để hướng dẫn cho mọi người trong cái dịp Tết này. Bởi vì Tết này thì xác định là thôi không có đi đâu nữa cả rồi. Đó, rất chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã xem video nhé. Hãy chờ đợi các video tiếp theo của Việt nhé. Bạn nào chưa đăng ký thì hãy nhớ đăng ký subscribe kênh để theo dõi các video tới các bạn nhé. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào các video tiếp theo. Bye bye.